scientifiques. L'essai prévoit également de combiner ce traitement à base de l'opinavir avec une troisième substance, l'interféron bêta. Là, c'est un anti-inflammatoire qui est utilisé dans le traitement contre la sclérose en plaques. Alors, quoi qu'il en soit, ces résultats de cet essai ne seront pas connus avant plusieurs semaines. En cas de succès, l'INSERM qui gère cet essai pour la France promet que les molécules seront rapidement disponibles, mais sans s'engager sur une date. À noter quand même que cet essai n'est évidemment pas le seul. Des dizaines d'autres sont en cours en Chine, aux États-Unis, en France. Des équipes médicales en expérimentent déjà sur les patients, comme c'est le cas à Marseille. On en parlait pour la chloroquine. Le coronavirus version 2019 est devenu l'objectif ultra prioritaire de la recherche médicale, mais aucun résultat n'est attendu donc avant des années. Chốt khám. Từ nãy mình ra thì không có, nhưng mà bây giờ thì có. Taxi là đại ca taxi cũng chụp ảnh, cũng quay phim nữa. Lái xe cũng lo lái. Quen nè. Nói thì sao xe này. Sao cũng là một chiếc xe buýt. Rồi ơi đó, quý vị qua kìa, tới mùa nha. Tới mùa nha, McDonald's. McDonald's đóng cửa. Cái mùa hoa nữa. Đẹp lắm quý vị ơi. Hoa nở trắng cả một đời khác rồi. Aux Français contrôlés. En rapport de chez des soignants, un gynécologue du Haut-Rhin et un médecin généraliste de Moselle, ce week-end c'est un objectif des suites du Covid-19. Et dans le reste, un match qui a été rendu à l'hôpital de Compiègne ce midi. France Info. La situation sanitaire est très inquiétante. C'est le deuxième pays européen le plus touché après l'Italie. Bonjour Marie-Claire enfin franchir la barre de 2000 morts. Oui, c'est un nouveau record, 462 décès supplémentaires en 24 heures, la pire journée depuis le début de la crise. Et l'Espagne n'est même pas sûre d'être arrivée au pic de l'épidémie. Ce sont les propos du directeur de la santé. Des noms circulent ici qui frappent l'imagination. Placido Domingo, le ténor, atteint. L'ancien président du Real Madrid, Lorenzo Sanz, décédé du coronavirus. La vice-présidente Carmen Calvo, numéro 2 du gouvernement. Khám xe đáng nghi thôi, chứ còn những xe cam nhông rồi nó không có khám đâu. Tại vì nó biết mà. Những xe nhỏ thôi. Nó khám xe gia đình thôi, chứ còn xe cam nhông nó không khám. Với xe hoa mai đó, hoa mai vàng. Respectueuse des consignes plus strictes qu'en France. Écoutez, Susanna, une fonctionnaire. C'est sûr, c'est la seule solution à la maison, les confinés. C'est la seule chose à faire. Et je ne crois pas qu'un seul pays va éviter d'en parler. Je pense qu'au fur et à mesure, on va durcir les conditions de sortie. On voit jour après jour. Il va falloir imposer des mesures plus fortes. Hai anh Tây này cũng không có gì hết, khẩu trang khẩu trang gì. Porter un masque, j'étais angoissée. Et l'objectif de cette opération, isoler les cas positifs. Đây là khu trung tâm của vùng của Sampagny Sud Mạc. Đoạn đây là phố trung tâm đây. Mais ils étaient sans symptômes. Qui aurait arrêté mon fils qui était toujours dehors pour son travail? Personne. C'est un miracle. Véritable propagande. En matière de musique, il y a marathon de nombreux artistes. Đây quý vị, nào trời ơi nó nở to tướng, nó nở bông vành hết luôn. Người ta vẫn đang ngồi chơi nè nha. Đèn vàng. Nóng hả? De dos sous le soleil du jardin d'acclimatation. Hôm nay rất là nóng, rất là đẹp. Tại đây là mọi người không đi chơi được, là mọi người ấm ức dữ tợn lắm. Bức bối lắm. Nghe rồi kìa. Mấy tranh vách nứa đã chụp hết rồi. Nóng quá không?
Sáng không? Sáng. Chào cả nhà. Hôm nay mình sẽ cùng đi chợ Thăng Bình Trên. Mở cửa đâu? Đẩy bên kia em. Hả? Đẩy bên kia không? Hư rồi. À có. Có nào có cỡ này. Thôi tắt ha. Đưa em. Đây là chợ Việt Nam đấy, bánh giò chả rồi anh mua chi đó mua đi. Phú Quốc, giò chả Phú Quốc. Nó 2 cây. Chả cá, chả đồ. Ở đây. À bánh chưng. Đấy, bánh chưng Kim Oanh. À là bánh tét á, bánh tét Kim Oanh. À. Mới hả? Đây cái. Đây hàng hóa còn ở đây mình còn rất là nhiều hàng hóa, không có gì là gọi là thiếu. Thiếu tiền thì không thiếu hàng hóa đâu. Em biết ăn cái gì, em biết mua cái gì. Đây cá tươi đông đá này, cá đối rồi này ngon dễ sợ chứ. Trời ơi, mình thấy cá đối mình thèm kinh khủng lắm. Mình sẽ mua con cốc phi này về ăn. À ăn cá thu anh ơi. Đây là cá thu này, rất là tươi. Hôm mua bì về ăn ngon quá trời luôn. Đùng có ăn khổ. Anh lấy bì cá thu anh. Lấy bì dưới nha, tươi ở dưới đó đó. Đó. Bì cá thu này là 13 đồng. 15 một ký. Đây này cơm cháy rồi. Ôi lạnh đây. Gì nữa? Mình sẽ lấy cái lương này về nấu cháo. Nấu cháo lương cho chồng ăn. Một lần cho chồng biết. Chưa từng ăn cái này. Chào cô. Đây đồ mực. Trứng ở đâu anh lấy cái trứng ở đâu anh lấy hay đấy. À, trứng ở đây cũng có. Đây hàng hóa còn rất nhiều, không có gì thiếu hết. Đi chợ Tây rồi dành nhau mua quá trời. Cái tôm mình trên đây mình thích xá xị, lúc nào cũng mua vài lon cái xá xị về uống hết.